Bữa nay em đi xuống dưới đây thì bữa em có đi về Việt Nam đó. Gia đình anh biết em đi về Việt Nam, có gửi cho anh chút đỉnh tiền 5 triệu. Gia đình anh gửi 5 triệu. Wow. Ủa gì Hả? triệu tiền Việt Nam phải 5 triệu tiền Việt Nam. để em Thì gia đình gửi em đem tới đây cho anh. Thì đưa cho em 5 triệu là em đổi ra tiền Việt Nam đổi ra tiền Mỹ là khoảng 220 đô. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 rồi 220 đô. Cái này là 5 triệu của gia đình.